Cuối tuần vừa rồi, tôi có một ngày thật thú vị trong thành phố. Buổi sáng, tôi cùng bạn đến siêu thị gần nhà để mua một ít đồ ăn và nước uống. Sau đó, chúng tôi ghé qua quán cà phê nhỏ ở góc đường để nghỉ ngơi và trò chuyện. Không khí ở đó rất yên tĩnh, tiếng nhạc nhẹ nhàng khiến tôi cảm thấy rất thư giãn. Buổi trưa, chúng tôi ăn trưa tại một nhà hàng Hàn Quốc. Món ăn rất ngon, đặc biệt là món kim chi và thịt nướng. Ăn xong, chúng tôi đi dạo quanh công viên trung tâm. Ở đó có nhiều cây xanh, trẻ em vui chơi và người già tập thể dục. Buổi chiều, chúng tôi ghé thăm bảo tàng lịch sử của thành phố. Tôi thích nhất khu trưng bày các hiện vật cổ. Sau đó, chúng tôi đến thư viện để tìm một vài cuốn sách về du lịch và văn hóa. Trên đường về, tôi phải ghé qua ngân hàng để rút tiền, rồi đến thư viện gần nhà để mượn sách. Sau đó, tôi đi đến bưu điện gần nhà ga để gửi một lá thư cho bạn của tôi ở xa. Khi mặt trời bắt đầu lặn, chúng tôi đi ngang qua rạp chiếu phim. Tôi đã nhìn thấy một áp phích của một bộ phim mới. Chúng tôi quyết định mua vé xem phim ngày mai. Trước khi về nhà, chúng tôi dừng lại ở chợ để mua một ít trái cây tươi. Ngày hôm đó kết thúc bằng một bữa tối nhẹ tại khách sạn nơi bạn tôi đang ở. Dù chỉ là một ngày ngắn ngủi, nhưng tôi cảm thấy rất vui vì được đi nhiều nơi và tận hưởng cuộc sống theo cách thật giản dị.